Hello mọi người. Nay về thêm em Tản Quốc Sơn đây. Đố anh em biết là em nào nào? Đóng gói rất to nạc, chắc chắn. Để mình mổ ra nhé. Ồ, có thêm một lớp trùng sắc. Đây rồi. Đây là em con bâu còn 1000 evo. Hàng nu nhé. Lúc đầu mình tính chọn tản nước, nhưng do chưa có kinh nghiệm lắp PC nên lấy tản khí cho hợp lý. Đây là thông số này. Đây này. Đây nữa. Đọc chả hiểu ha ha. Thôi kệ đi mát là được. Có LED RGB các thứ đẹp phết. Slogan bố đời phết. Ngó nghiêng thế thôi, bóc ra xem như nào. Gì đây? Mình viết bỏ rô nên không cần cái này nhé. Khi nào đủ linh kiện lắp thì tính sau, nhỏ hơn, lớn hơn. Bùa chú gì đây? Kể đi. Này là gông này. Đây là ốc bên đội đỏ. Này là bên xanh. Đây hình như là keo tản nhiệt. Của hãng cho chắc là hàng xịn. Bên này lại là ốc đổi xanh. Cái này không biết của bên nào. Khi nào lắp thầy Thiếu biết ngay. Wow. Em này bọc phun rác từ ngoài vào trong luôn. Thiết kế rất thông minh. Mình thích cái hãng combo này rồi đấy. Thiết kế rất đơn giản. Có một quạt và lá tản. Vì chưa lắp nên mình sẽ không bóc ra nhé. Nhìn chung là đẹp. Thông tin sản phẩm mình đặt ở đây. Mình thấy có ghi bảo hành 3 tháng. Nhưng mà mua online mà các bạn. Chả có hóa đơn mua bán gì nên hết 15 ngày bảo kê. Shopee mà lỗi thì không biết như nào. Mình thử sai thấy hơi dơ một chút, bị đảo nhẹ. Có hơn 200 cái như này là ổn áp rồi. Chờ đến hôm build lên xem như nào. Đổi góc quay xíu hi hi. Không có main với nguồn nên chỉ ngắm như này thôi nhé các bạn. Gimbal chạy bằng cơm. Mình sẽ thử tháo cái quạt ra.
Chả có vẹo gì. Không có đứa nào cứu tao à? Mình đang nghĩ nếu có cái gông để lắc thêm quạt. Ông ngậm miếng kia. Lắc thêm vào bên kia cho cùng chiều gió. Thì CPU có chết còng không nhỉ các bạn? Lắp lại thôi. Vậy nhé các bạn, mình lại mang đi cất đây. Tạm biệt các bạn, nhớ đăng ký kênh nhé.